năm nay vừa tròn 10 tuổi, được thuận duyên vạn phúc đã hoan hỷ tự nguyện đi tham gia khóa tu mùa hè với chủ đề Sống tỉnh thức từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 6 năm 2025 ở chùa A Di Đà tại huyện Củ Chi. Sau đây là hình ảnh ghi lại những sinh hoạt, tập luyện, vui chơi. Đặc biệt, giây phút cảm động nhất là đêm thắp nến lắng lòng nhớ về công ơn cha mẹ đã làm nhiều cháu khóc nức nở, đôi khi thành tiếng, rất là dễ thương.